Ai vậy? Dạ chào bác ạ. Con tìm ai? Dạ bác ơi, bác cho con gặp bạn Bảo Ngọc được không bác? Con học cùng lớp Bảo Ngọc hả? Dạ con là Nam, là lớp trưởng của bạn Bảo Ngọc. Vô nhà đi. Vô đi con. Dạ. Để xe đó đi con. Dạ. Lại đây con. Con ngồi đi. Dạ. Nam nè, nhà con ở đâu? Dạ, nhà con ở gần đây thôi ạ. Ba mẹ của Nam làm nghề gì? Dạ, ba của con làm văn phòng ủy ban quận, còn mẹ của con làm bên hội phụ nữ đó bác. Nam nè, nhà con có mấy anh chị em? Dạ, ba mẹ con chỉ có mình con thôi à. Bác ơi, bác. Sao con? Bác cho con gặp bạn Bảo Ngọc được không bác? Nam, hôm nay tụi con học cùng với nhau không? Con Bảo Ngọc đi học tiếng Anh, chắc cũng sắp về rồi đó. Hay là con vô nhà ngồi đợi nó nghe? Dạ, vậy thôi. Con xin phép bác, con về trước ạ. Khoan đã. Nam nè, cho bác hỏi, có phải Bảo Ngọc bị đuổi học rồi đúng không? Dạ, đâu có đâu bác. Thôi, thưa bác con về. Dạ, con chào bác. Sáng mai con cứ ăn mặc bình thường. Mẹ sẽ chở con qua nhà cô Duyên để cô dạy cho con học. Không thôi là bị lũng kiến thức đó. Ngày mai bên trường quốc tế người ta mới trả lời là có nhận con vô học liền hay không. Con có nghe mẹ nói gì không hả Ngọc? Con có bị điếc đâu mà không có nghe. Con trả lời với mẹ vậy đó hả? Con nhìn mẹ đi. Mẹ, sao mẹ cứ làm khó con hoài vậy? Mệt mẹ quá à. Con nhớ là không để cho ba biết chuyện này nghe chưa? Kể cả bà ngoại nữa. Mẹ cứ nhắc đi nhắc lại chuyện đó hoài à. Về thôi, con đói bụng lắm rồi. Ba gọi điện nãy giờ nè. Chú ơi, Bảo Ngọc nó bị đuổi học 2 bữa nay rồi chú. Đúng rồi đó chú. Thành ra tụi con mới tới nhà đòi nợ. Chú coi đi, Bảo Ngọc nó nợ tiền tụi con thiệt mà. Dạ, 3,5 triệu đó chú. 3,5 triệu đó chú.
Dạ. Bấm chuông đi. Có người trong nhà đó. Dạ. Nhà này có màu, không đến nỗi tệ đâu. Ai đó? Chú Chính. Dạ. Ai vậy? Con là người bên chỗ chú Nam, qua đưa chú cái thư. Thư gì vậy? Dạ, thư này quan trọng lắm, con phải đưa tận tay cho chú mới được. Chờ chút. Nè, có 3,5 triệu thôi, lo trả cho người ta đi, để mất mạng uổng lắm ông. Tôi xin mấy anh, tôi hứa tôi trả mà, cho tôi vài ngày nữa. Tôi năn nỉ mấy anh mà, cho tôi vài ngày nữa. Dài là mấy? 2-3 ngày. 1 ngày. Dạ được. Tối mai. Dạ. Đi. Cậu ơi. Cậu. Trời ơi, chị Tám, chị làm gì rình mò tôi dữ vậy? Tôi đâu có rình mò cậu đâu. Tôi kêu cậu nãy giờ quá trời cậu không nghe hả? Đang suy nghĩ chuyện gì phải không? Bà kêu cậu vô trỏng nói chuyện gì kìa. Sao mẹ con nó đi đâu lâu vậy? Tưởng về nãy giờ rồi chứ. Con lấy điện thoại con gọi nó coi. Dạ. Alo, em hả? Em đang ở đâu vậy? Hai mẹ con sao giờ chưa chịu về nữa? Ừ, vậy hả? Ừ. Sao? Nó nói làm sao? Dạ, giờ con đang đón Bảo Ngọc, cũng sắp về rồi đó má. Con à, con đừng có bắt con Ngọc nó học hành nhiều quá. Má thấy lúc này nó xanh xao. Nó không giống như con người ta. Nó là con cầu con khẩn đó. Anh Hưng, bác sĩ muốn gặp anh. Cảm ơn cô. Em. Mặc dù tôi đã cố gắng hết sức, nhưng vẫn phải nói thật với hai bạn để chuẩn bị tinh thần thôi. Bác sĩ cứ nói đi. Cấu trúc của tử cung của vợ bạn khác thường, nên khả năng đậu thai là rất thấp. Cho dù có cố gắng đến đâu đi chăng nữa thì thai vẫn dễ bị hư vào tháng thứ 2 hoặc tháng thứ 3. Vậy nên hai bạn đừng quá buồn lòng, mà cố gắng giữ gìn sức khỏe. Bình tĩnh đi em. Thưa bác sĩ, không còn cách nào
để có con nữa hay sao? Ủa, Minh về rồi hả? Anh đi về có mệt không? À. Công việc sao rồi? Qua đây ngồi đi em. Anh về từ chiều rồi, công việc tốt lắm. Ba nói hè này đưa hai mẹ con em qua bên đó chơi. Thôi đi tắm đi. À, em nè, hôm nay đi đâu nguyên ngày với em? Em xuống xưởng, rồi qua cửa hàng, rồi đi uống cà phê với chị Duyên. Thiệt hả? Vậy ông nói thì sao? Thì tôi nói đại là không có. Rồi ba tôi có hỏi gì nữa không? Ba im lặng, không hỏi gì tiếp á. Tôi vội vàng chuồn về. Thành ra bà chuẩn bị tinh thần đi nha. Ý, để chút nha, lát nữa tôi gọi lại cho ông. Hình như là ba tôi. Con làm gì lâu vậy? Xuống phòng khách, ba cần nói chuyện với con. Dạ. Vô đi. Mẹ nói gì với ba chưa? Chưa. Mà làm sao? Tự nhiên ba vô phòng con kêu con xuống phòng khách nói chuyện. Con không biết ba muốn nói chuyện gì nữa. Mẹ đi với con đi. Con xuống dưới trước đi, đừng để ba con chờ. Nhưng lại ba hỏi chuyện học hành của con thì sao? Con dối tới bến đó nha. Bảo Ngọc, ra đây ngồi ba nói chuyện cái coi. Ba muốn nói chuyện gì với con? Chuyện học hành ở trường sao rồi? Bình thường. Bình thường là sao? Là bình thường. Ngày mai có đi học không? Thì bình thường mà. Được rồi. Ngày mai ba sẽ đưa con đi học. Hả? Trời đất! Sao tự nhiên ba đưa con đi học? Con đi với mẹ mà. Con làm cái gì vậy? Tại sao lại không được chứ? Kìa, có chuyện gì mà hai cha con cãi cọ nhau lớn tiếng vậy? Mình, em chưa ngủ sao?
Anh à, khuya rồi để con đi ngủ, mai còn đi học nữa. Ráng mà học cho tốt nha, sắp thi cử rồi. Dạ, Lớp 9 á, là phải học, để còn thi chuyển cấp nữa. dạ. Dạ thôi con lên chuẩn bị sách vở đây. Em uống thuốc chưa? Dạ em uống rồi. Mình nè, chắc là anh cho con Ngọc đi du học sớm thôi. Không được đâu anh, má không chịu cho nó đi học xa đâu. Hay là mình cho nó học trường quốc tế nha. Đúng đó, ý hay đó. Alo, Khuyên hả? Chờ chút nha. Ừ. Sao? Chết rồi, không biết cha con nó có làm sao không nữa. Trời ơi, vậy đi học lại lên con. Ai đó? Mẹ nè, vậy đi học đi con. Đi học hả? Nhanh lên. Dạ, mẹ đợi con thay đồ. Mình nè, để anh đưa con đi học cho. Em có chuẩn bị ra xưởng. Không được, để em đưa con đi học. Anh phải tới xưởng. Đang có nhiều khách càm ràm vì lô hàng có nhiều lỗi á. Dạ, con chào má. Sao con Ngọc nó không xuống? Ăn sáng rồi đi học con. Dạ, cháu nó xuống liền bây giờ đó má. Con đưa Ngọc đi ăn sáng rồi ghé trường luôn. Vậy hả? Chà, hôm nay mới thấy ba nó đưa con Ngọc đi học mà nghe. Trời, sắp mưa bão rồi đó. Dạ, thôi má xuống ăn sáng luôn đi nghe. Con đi. Ủa, mẹ đưa con đi học bằng xe gì? Bằng xe hơi của mẹ. Vậy qua đón bạn con luôn nha. Con kêu bạn con chờ rồi đó.
Mình à, em ra xưởng trước đi, để anh đưa Ngọc đi học cho. Theo ba. Vậy thôi, con đi xe đạp điện của con. Ngọc, lên xe đi với ba. Không sao đâu mẹ, hôm nay được ba chở đi học đã quá. Alo chị Duyên hả? Em nè. Trời ơi, chết em rồi chị ơi. Sáng nay tự nhiên ba nó một hai đợt đưa nó đi học, em không biết phải làm sao hết. Trời ơi, vậy giờ sao? Rồi hôm nay nó có tới đây học không? Dạ, thôi chị chờ em chút đi. Bây giờ trong người em rối quá, không biết phải làm sao nữa nè. Rồi rồi, chị biết rồi. Con vô nha. Chưa vô học nữa hả? Trễ giờ rồi. Chú ơi, chú cho con đứng đây 5 phút thôi. Sao không chịu vô học đi? Đứng đây làm gì? Hôm nay con không đi học. Hôm nay con làm nhiệm vụ đặc biệt. Đứng đây canh. Canh cái gì? Con bye bye chú nha. Khuyên hả? Coi như một mũi tên trúng hai đích. Không có nhà cô Duyên học. Mình đi cà phê luôn hả? Ba, sao giờ này ba còn đứng đây? Con qua bên kia sáng. Con lên xe. Đi lên. Chạy đi. Con sao vậy Nhi? Có chuyện gì vậy? Sao má không ăn sáng đi? Má thấy mệt mệt trong người, má không muốn ăn. Con nè, con Ngọc chừng nào nghỉ hè hả con? Chi vậy má? Má định đưa nó về bển mấy bữa thăm ông ngoại của nó. Má nghe thằng Hân nó nói lúc này ở bên đó người ta xây nhà hàng khách sạn nhiều lắm, khách du lịch nườm nượp hà. Hôm nay còn sao vậy Nhi? Có chuyện gì vậy hả con? Lâu lắm rồi má đâu thấy con đụng tới cái đàn đó đâu.
Nói, tại sao bị đuổi học? Con chỉ binh bạn thôi mà. Tự nhiên bị đuổi học, con đâu có biết làm sao. Không có chuyện gì là tự nhiên hết á. Bên bạn là sao? Thì mấy cái con nhỏ đó chặn đường làm tiền bạn con chạy ra can thôi. Tao cho mày nói lại một lần nữa. Không có cái chuyện không làm gì mà bị đuổi học, nghe chưa? Nói. Ba không có tin con hả? Con thề mà. Nếu ông giám thị á, ăn tiền bọn kia, nên kiếm cớ đuổi học con á. Thôi được, để ba vô trường hỏi lại coi có đúng như vậy không. Nếu mà đúng như vậy á, ba sẽ tìm trường khác cho con học. Ba ơi, tốt nhất á, là ba cứ xin trường khác cho con đi. Ba mà vô hỏi á, thì đằng nào người ta cũng kiếm đủ lý do để buộc tội con hết á. Đời nào mà người ta chịu nhận sai để bà kiện người ta hay sao? Con nghe mẹ nói á, là ba tính cho con đi du học hả? Nè con, không được nói cho mẹ con biết chuyện bị đuổi học, nghe chưa? Mẹ con mà biết được á là to chuyện đó. Nhưng... Ba, vậy con nghỉ học luôn. Để làm thủ tục để sang năm đi du học luôn ba nghe. Ba chưa biết tính sao đây nè. Mệt quá đi. Chuyện du học thủ tục làm sao á, ba đâu có rành đâu. Phải rồi, tại hồi nhỏ ba có đi học đâu mà biết. Đúng không ba? Mà sao hồi nhỏ ông bà nội không cho ba đi học? Thôi đi về. Ba, bây giờ mà về nhà á, thì bà ngoại với mẹ biết là con bị đuổi học á. Tính sao bây giờ đây? Ba, con tính vậy nè. Bây giờ ba đưa con qua nhà cô Duyên, bạn mẹ đi. Cô Duyên là giáo viên dạy ở trường con trước đây á. Để làm gì? Trong thời gian chờ xin vô trường mới, hoặc là làm hồ sơ đi du học nước ngoài, con phải qua nhờ cô Duyên vậy. Chứ không thôi con mất kiến thức thì sao? Đúng là con gái của ba giỏi lắm. Để ba điện cho cô Duyên coi thế nào nghe. Ba mà điện thoại cho cô Duyên nói cho mẹ biết con bị đuổi học liền à. Vậy bây giờ con tính thế nào? Thì ba cứ chở con qua nhà cô Duyên đi. Con sẽ có cách nói chuyện với cô Duyên. Nhưng mà mẹ không biết con bị đuổi học. Con sẽ nói với cô Duyên thế nào? Con sẽ nói là con bị yếu 2 môn chính, nhờ cô Duyên dạy phụ đạo. Nhà cô Duyên có tiệm sách, con có thể ở đó cả ngày, vừa đọc sách vừa tự học. Ba thấy tuyệt vời chưa? Vậy là ba vẫn về nhà, nói với nhà là con vẫn học trong trường bình thường, có đúng không? Dĩ nhiên rồi. Còn cái chuyện con qua nhà cô Duyên học á, cứ để con nói với mẹ cho, ba đừng có lo. Được chưa? Ba thấy con gái bà giống ba chưa? Tính tiền đi. Dạ. Bảo Ngọc hả con? Dạ. Sao rồi, con đã ở đâu? Dạ, con đã ở nhà cô Duyên. Trời đất, sao con tới đó được? Ba con đâu rồi? Ba đi xuống xưởng rồi. Con đi xe ôm tới đây. Mẹ yên tâm nha. Con nè. Nè.
Được rồi, cho nó làm sạch đi. Dạ. Alo, anh đây, em hả? Dạ, anh đang ở đâu vậy anh? Anh đang ở xưởng. Hồi sáng anh đưa con đến trường có kịp không anh? Kịp mà. Anh đưa con vô tận trường rồi mới xuống xưởng. Em yên tâm nha. Dạ, em biết rồi. Anh cũng đừng lo việc học của con quá nha. Từ nay em để anh lo việc học cho con nha. Nghe em. Vậy nha. Dạ. Tụi em để ý những chi tiết nhỏ giùm anh. Khách hàng khó lắm đó. Vậy nghe. Con chào cô. Cô kiếm cô Duyên hả? Cô Duyên đâu con? Dạ, cô Duyên đang dạy học trò ở trong á cô. Con chào cô. Yên tâm chưa? Muốn nói gì thì cứ vô nói với nó. Bảo Ngọc, con ra mẹ hỏi chút coi. Mẹ hỏi đi. Khuyên nó nghe được mà. Con với Khuyên tuy hai mà một. Con xin phép. Cảm ơn con. Con nói sao với ba con vậy? Con có nói gì đâu. Ba chở con tới cổng trường. Con nói tới giờ sau con đi học phụ đạo. Ba có đón thì qua nhà cô Duyên mà đón. Vậy là ba con không nghi ngờ gì hết đúng không? Dĩ nhiên. Sao mẹ yếu bóng vía quá à? Con nè, nếu như con thương mẹ thì cố gắng ráng học nha con. Bữa này nếu như bên trường quốc tế đồng ý thì mẹ sẽ cố gắng thuyết phục ba con để đưa con qua đó học. Mẹ, con nói mẹ nghe nè. Chuyện chuyển trường quốc tế con nói với ba rồi. Ba sẽ tự động nói chuyện với mẹ. Mẹ đừng có nói gì hết. Trời ơi, thiệt đó hả? Rồi ba con nói sao? Dĩ nhiên là ba đồng ý liền. Nhưng mà mẹ cho con ít phí đi. Phí gì? Phí bảo mật thông tin đó mẹ. Mẹ, con nói giỡn với mẹ đó. Chứ mẹ cho con xin ít tiền để chiều về con đi xe ôm. Sư Vũ. Trả lại đây. Đẹp không Lớn. mày? Số ồn đẹp gì đâu. Vậy mà Sao sao? trả này? Con khỉ đột này. Hạn 9 giờ, giờ 10 giờ chưa thấy mặt mũi đâu. Đã vậy gọi điện thoại còn không nghe máy nữa. Là sao? Có khi nào nó bỏ chạy luôn không? Không bao giờ. Con nhỏ này đã có máu giang hồ thứ thiệt luôn chứ ở đó mà bỏ chạy. Nếu quyết định như vậy thì chắc anh phải đi với tụi tôi lên Đắk Lắk vài hôm để chọn gỗ. Chắc chắn rồi. Hồi nãy em có gặp anh Sáu. Anh Sáu đối với hợp đồng này anh cũng quan tâm lắm. Mà kỳ này anh ba có đi không? Chắc là đi không được. 2 bữa nữa anh phải đi xin đưa con nhỏ gái út qua bển nhập học. Con anh học giỏi quá. Cháu nhà bao nhiêu tuổi rồi anh?
Nó 15 tuổi, nhưng nói tiếng Anh như gió vậy đó. Phải ra nước ngoài để đủ điều kiện mà phát huy. Cũng bằng cỡ tuổi con Ngọc nhà tụi em. Em muốn cho con em đi du học, mà bà xã em cứ ngăn lại hoài à. Bà nói nó còn nhỏ quá. Mấy bà toàn là như vậy không à. Hồi anh làm hồ sơ cho con nhỏ nhà anh đi học, mẹ nó cũng cản, làm trời làm đất. Đến giờ cũng có chịu đâu. Nhưng ăn thua là ở mình. Đàn ông mà, phải biết quyết định chứ. Chứ con cái ai mà không thương. Mà anh, thủ tục làm hồ sơ đi xin dễ hơn đi Mỹ đúng không anh? Đúng rồi. Đi Mỹ thì phải lo học giỏi nè, bảng điểm tốt nè, rồi phải chứng minh tài chính nè, thu nhập tùm lum hết. Đi xin khỏe hơn nhiều. Chắc kỳ này em nhờ anh giới thiệu trung tâm tư vấn, em lo cho con gái em nó đi. À, đây. Ôi dạ cô ơi. Sao vậy con? Cô Sao? Con đau bụng quá. Đau lắm hả? Có cần lấy thuốc cho con uống không? Tôi lấy ở đâu vậy cô? Ở đằng sau á con. Trời ơi sao đau cái bụng Khuyên, quá. làm bài tiếp đi con. Dạ. Thấy chưa? Ma này nói đâu có sai đâu. Gọi lại liền nè. Cả cẳng câu lâu rồi nha mấy cưng. Tỷ Lâm, nghe điện thoại đi cưng. Alo, tỷ hả? Chơi kỳ nha, hẹn 9 giờ nha. Chờ chút đi, 30 phút nữa có mặt được chưa? Có trả giá không bà? Cái con khỉ đột này chưa nói hết câu đã cúp máy là sao? Bật cái mình nè. Nhìn mặt tội thấy ghê luôn. Leo cây còn gì nữa. Vô đi. Vô. Chấm nha. Vô. Chơi luôn. Con làm bài xong rồi nè cô. Cô. Nhà con có chút chuyện, cho nên là con xin phép về trước để Bon Ngọc học tiếp nha cô. Trời ơi, học chưa đầy 1 tiếng mà đứa nào cũng có chuyện là sao? Dạ, tại ba con nằm bệnh viện đó cô. Con phải về nấu cháo, mang vô bệnh viện cho ba con. Vậy thôi, con về trước đi ha. Dạ, cảm ơn cô. Ủa, con Khuyên nó về rồi hả cô? Mà thôi, quan trọng là con. Để cô ra thêm bài mới cho con nha. Không được đâu cô. Học có 2 đứa, mà đứa học trước, đứa học sau, kỳ lắm. Thôi để ngày mai học luôn đi nha cô. Cô, hình như mẹ con có gửi cho con tiền đi xe ôm về. Cô cho con xin đi. Sao con biết? Thì con biết tính mẹ con mà. Nè, mẹ gửi cho con nè. Nhưng mà mẹ con có dặn á là phải đi taxi về, không được đi xe ôm nghe không? Dạ con biết rồi, con cảm ơn cô. Thưa cô, con về. Dạ
Em biết rồi. Anh yên tâm đi. Lần này á, em chỉ cho nó uống thuốc lắc thôi. Khi nào nó tăng đô, em sẽ cho nó hít sao